Vận mệnh của đế quốc thật sự phụ thuộc vào chiến dịch này. Đô đốc Toyota, trong mệnh lệnh thi hành nhiệm vụ cảm tử ban bố cho chiến hạm Yamamoto 2 tháng 4, 1945. Đường tới Tokyo. Tập 13 Okinawa. Chương 1. Hoa cúc trôi. By the end of 1944, the Joint Chiefs of Staff had Đến decided cuối that the 60-mile-long 1944, các island tham of mưu trưởng liên quân đã Okinawa, xác rather định than rằng hòn đảo Formosa or the Okinawa Philippines, dài 60 would dặm, be the chứ không springboard phải for the Formosa final hoặc invasion of Philippines, Japan. sẽ là bàn đạp cho cuộc tấn công cuối cùng For the vào đất first Nhật. time, the team that had masterminded the amphibious Lần đầu assault tiên, plan, nhóm hoạch định which had tấn công begun thủy in bộ September bắt đầu làm việc từ 1944, tháng 9 was 1944, not to be the không one phải that là would nhóm guide the duy nhất final định U.S. hướng cho cuộc tấn invasion. công cuối cùng của Mỹ. The War Department insisted that Lieutenant General Simon Bộ Bolivar chiến tranh nhất Buckner định yêu should cầu replace Trung tướng Holland Simon Smith for the Bolivar shore Buckner command of the mixed thay thế forces of Holland the Smith Marines để and the chỉ newly huy bờ biển designated U.S. 10th Army. đối với các lực lượng hỗn hợp gồm thủy các lục chiến và sư đoàn 10 The bộ 3rd binh Marine vừa Corps được under giao nhiệm Major vụ. General Roy S. Geiger would Cuộc carry tấn out công the sẽ được assault. thực hiện bởi sư đoàn 3 thủy các lục chiến dưới quyền thiếu tướng Roy The Geiger. 154,000 Americans, all battle-hardened, were 154.000 considered quân by the Mỹ, planners of tất cả Operation đều dưới dạng Iceberg trận mạc, to be được nhà more hoạch than định enough chiến to dịch overwhelm tàn the băng xem là estimated quá đủ để áp 70,000 đảo con số ước Japanese tính on Okinawa. 70.000 quân Nhật tại Okinawa. Before the two great American invasion armadas set sail from Trước their khi hai hạm bases đội for the tấn công Western của Mỹ Pacific xuất phát từ Rendezvous, các căn cứ tại the Thái Bình Dương defenses on their để target đến tọa độ island điểm were hẹn, systematically quân phòng pounded thủ by trên hòn đảo General mục Curtis tiêu đã bị LeMay's oanh tạc một cách có B-29 hệ thống superfortresses. bởi các siêu pháo đài bay B-29 của tướng Curtis Aerial LeMay. reconnaissance had shown that the enemy was building a Không strong thám đã cho defense thấy line đối phương across đang the xây dựng một southern tuyến waste phòng of the thủ island. kiên cố dọc theo bờ nam của hòn đảo. The island commander, Lieutenant General Mitsuru Ushijima, had Kế a hoạch battle chiến plan trận to của Trung let the tướng tư lệnh hòn invasion đảo land Mitsuru in full Ushijima đã and để cho press lực lượng đổ inland bộ tổng lực until it had và been đánh vào sâu trong đất lured liền into a cho position đến where khi he không thể cannot nhận được receive yểm trợ từ cover hỏa and lực hải support quân from và naval oanh kích của không gunfire quân. or aerial Lúc bây giờ, bombardment. ta phải kiên trì We và must cẩn trọng patiently kiềm and chế hỏa lực, prudently hold our và khi fire. lao vào chiến trận, Then, ta sẽ leaping tiêu into diệt địch. action, we shall destroy the enemy. The Japanese strategy of tying down the assault force on Chiến land lược của Nhật would trong việc also ghim force chết the lực lượng tấn Americans to công keep trên their bộ, fleet cũng off buộc quân Mỹ Okinawa phải to duy give trì air hạm đội tại support and Okinawa make it a để target yểm for trợ bằng kamikaze không quân. aircraft. Vì thế sẽ trở thành mục tiêu cho Spruance các phi knew công of the cảm tử. danger from kamikaze aircraft. Spruance biết rõ sự nguy hiểm của các phi cơ 10 cảm tử days before kamikaze. L Day, Spruance joined with 10 ngày Admiral trước ngày Mitcher's L, Task Force 58 Spruance đã gia to nhập lead lực lượng his đặc nhiệm 16 fast 58 để carriers chỉ and huy escorting 16 hàng ships không in a mẫu hạm series cao of tốc massive và các raids hộ on tống hạm tiến airfields hành on một loạt các Kyushu cuộc không kích and the vào naval các base sân on bay tại Honshu. Kyushu và căn cứ hải Over quân ở 400 Honshu. planes were destroyed during the two-day attack. Hơn 400 phi cơ đã bị hủy diệt trong But 2 ngày during tấn the công. raid, the new Wasp and the Enterprise were Nhưng trong both cuộc hit tập kích on the này, morning of March mẫu hạm 19th. mới Wasp và Enterprise đều bị trúng đạn That sáng same ngày day, a 19 tháng 3. suicide plane dove out of the Ngày overcast mà hàng không to mẫu hạm smash hạng nặng through the flight Franklin deck and cũng đã bị badly một phi damage cơ the cảm heavy tử carrier lao từ sau Franklin. đám mây xuống khoang máy bay và gây hư hại nghiêm trọng.
The loss of these three carriers was a serious blow to Spruance, Tổn thất who was xảy đến now với ba deprived hàng of không their mẫu hạm này planes on the là một eve đòn of the nặng nề biggest với Pacific Spruance, operation. khiến ông ta bị tước mất phi cơ vào ngay trước thời điểm chiến dịch lớn nhất tại Thái Bình Dương. Chương 2. Quân Nhật ở đâu? Operation Iceberg got off to a roaring start. Chiến dịch tảng băng mở The màn few một cách ầm Japanese ĩ. still in the vicinity of the main assault at Những first binh light lính on Nhật Hell ít Day, ỏi nằm trong April tầm quan 1st, sát của cuộc tấn công 1945, chủ lực could vào immediately rạng sáng sense ngày the L wisdom of ngày 1 General tháng 4 1945 Ushijima in đều conceding ngay the lập tức landing nhận to the ra sự khôn Americans. ngoan của tướng Ushijima khi nhường bước trước cuộc đổ quân của Mỹ. The enormous armada, assembled from ports all over the Pacific Hạm đội khổng Ocean, lồ của had họ quy concentrated tụ lực on lượng từ các schedule cảng off trên khắp Thái Bình Okinawa's Dương southwest đã tập coast họp đúng and giờ stood ngoài khơi bờ coiled biển Tây to Nam project its Okinawa để chuẩn bị đổ 154,000 bộ man landing 154.000 force quân over the lên bờ beach. biển. At 0406, Turner announced, "Land the landing force." Lúc 4 giờ the 6 familiar phút, phrase which Turner marked tuyên the bố sequential đổ bộ countdown quân, to the mệnh first lệnh assault quen thuộc waves báo hitting hiệu the thời điểm beaches khi at đợt H tấn công hour. đầu tiên tràn lên bãi biển vào giờ H. Combat troops already manning the rails of their transports witnessed an Quân tác chiến unforgettable đã tập trung display lên of các naval tàu đổ bộ khi firepower. ấy chứng kiến một màn trình diễn hỏa lực hải quân không thể nào quên được. The sustained bombardment by shells and rockets from hundreds Một of cuộc oanh ships kích dồn dập bằng alternated đạn with pháo và hỏa tiễn formations of từ hàng attack trăm chiến hạm, aircraft streaking low xen over the kẽ với các đội beaches, hình phi bombing cơ and tấn công strafing xạ at thấp will. xuống bãi biển, ra sức thả bom và đánh phá. Enemy return fire seemed scattered and ineffectual, even Hỏa lực against đáp such trả a của địch mass of dường như lucrative rải rác và targets không hiệu assembled quả. offshore. Mặc dù Turner các mục tiêu confirmed lý H tưởng hour đang tụ tập at dày đặc ngoài 08:30. khơi. Turner xác nhận giờ H lúc 8 giờ 30 phút. Now came the turn of the 2nd Marine Division and the ships of Bây the giờ thì đến diversionary lượt sư đoàn force 2 to thủy quân lục decoy chiến the và các Japanese chiến with a hạm của lực fake lượng nghi landing binh on the đổ opposite bộ coast. đánh lạc hướng tại bãi biển đối diện. The fake amphibious force steamed into position, Lực lượng thủy launched bộ nghi binh Amtraks tràn and vào các vị Higgins trí bằng boats, xe bánh xích thủy loaded bộ conspicuously và tàu with combat Higgins chất equipped đầy khí Marines, giới lộ lọ. and dispatched them Thủy toward quân lục chiến Minnetonka sau đó Beach đã in triển khai 7 quân vào bãi waves. biển Minnetonka thành 7 đợt. The diversionary landing and a repeat performance the following day Cuộc đổ bộ nghi achieved binh their hôm purpose. ấy và một lần nữa vào ngày hôm sau đã đạt được mục đích. In fact, General Ushijima retained major Thật ra frontline thì tướng infantry and Ushijima artillery giữ lại units các in lực the lượng chủ Minnetonka lực bộ binh area và for pháo several binh weeks tại khu vực as a Minnetonka trong contingency nhiều tuần against lễ a sau đó secondary landing để he dự fully phòng một cuộc đổ bộ anticipated. thứ hai mà ông ta rất hồ nghi sẽ diễn ra. But the successful deception came at considerable cost. Nhưng cuộc nghi binh thành công cũng đã phải trả giá đáng kể. Japanese kamikazes, convinced that this was the main Các phi landing, công kamikaze struck the cho small rằng đây force là that cuộc đổ same bộ chính, morning, nên đã seriously tấn công vào lực damaging lượng the nhỏ troop này ship vào Hinsdale sáng hôm and đó, LST làm hư hại nặng 844. tổ đổ bộ Hinsdale và LST The 3rd 844. Battalion, 2nd Marines, and the 2nd Amphibian Tiểu Tractor đoàn 3, Trung đoàn Battalion 2 thủy suffered quân lục nearly chiến 50 và tiểu đoàn casualties. 2 thủy bộ bánh xích đã chịu thương vong The gần two 50 ships người. lost an Hai equal chiến number hạm of cũng thương vong sailors. một số hải quân tương tự. Ironically, the division expected to have the least damage Chớ or chiều thay, casualties chính in sư the đoàn L-Day tưởng rằng battle sẽ chịu thương vong lost thấp more nhất men trong than ngày any L, other division in the lại 10th tổn thất Army nhiều that hơn day. bất kỳ sư đoàn nào khác trong quân đoàn 10 ngày hôm ấy. Division Operations Officer Lieutenant Colonel Samuel G. Taxis Trung tá chỉ huy complained. hành quân We Samuel had asked for air Taxis đã cover for phàn the nàn. feint, but were told the threat Chúng would tôi be đã gọi incidental. không quân yểm trợ cuộc nghi binh, nhưng họ bảo rằng nguy cơ chỉ là ngẫu nhiên mà thôi. On the southwest approaches, the main body experienced Đối với no các such mũi tiến quân ở interference. Tây Nam, quân An chủ lực không extensive gặp trở ngại. coral reef provided an offshore barrier Một to dạng the san hô Hagushi lớn đã beaches, trở thành rào but by the cản year ngoài khơi bãi biển 1945, Hagushi. reefs no longer Nhưng vào năm posed a problem 1945 to a landing thì san hô force. không còn là một vấn đề đối với lực lượng đổ bộ nữa. Unlike Tarawa, where the reef dominated the tactical Khác development với of the battle, Tarawa, General nơi san hô Buckner là at yếu tố Okinawa chính khi had hoạch more định than chiến thuật. 1,400 Tướng Buckner tại LVTs to Okinawa có hơn transport his assault 1.400 tàu đổ echelons bộ from ship to để shore chuyển quân without từ chiến hạm hesitation. lên bờ không chút chậm trễ. These long lines of LVTs now extended nearly 8 Những miles hàng as xe they đổ bộ churned across the LVT line đậu of dài gần departure 8 dặm ở on vạch the xuất heels phát, of phía sau 360 armored 360 chiếc thiết giáp đổ bộ LVTAs, LVTA, whose turret-mounted trong khi tiến quân gần 4.000 snub-nosed mét 75 cuối mm cùng howitzers đã nã đạn vào blasted bãi away biển at từ the các nòng beach súng as they 75 ly advanced the gắn trên final pháo tháp. 4,000 yards. Behind the LVTs came nearly 700 DUKW, Phía sau các chiếc LVT là gần 700 chiếc amphibious trucks DUKW, bearing the xe tải first of thủy the bộ, direct support mang theo artillery tiểu đoàn pháo binh battalions. yểm trợ đầu tiên.
The horizon behind the ducks seemed filled with lines of Đường chân landing trời boats. phía sau các chiếc These UKW would pause dường at như the đầy reef to kín tàu marry đổ with bộ. outward-bound Những chiếc tàu LVTs. này dừng lại ở dạng san hô Soldiers để and tập hợp Marines với alike các had chiếc rehearsed LVT. transfer line operations Binh lính và thủy quân exhaustively. lục chiến đều There tập would dượt be các no chiến dịch break đổ in the bộ rất assault's nhiều. momentum this day. Ngày hôm nay, đà tấn công sẽ không thể bị gián đoạn. The assault troops experienced a universal shock during the Nhưng ship-to-shore toàn thể lực movement. lượng tấn công đều bị sốc trong khi tiến quân In từ spite trên of tàu the lên dire bờ. intelligence predictions and their own Mặc dù đã combat có tin tình experience, báo và có kinh the nghiệm đổ troops bộ, found the landing binh to be lính a đều thấy cuộc đổ bộ cakewalk, giống như một virtually cuộc hành quân unopposed. dạo chơi, hầu như chẳng có sự kháng cự nào. Remembering it was April Fool's Day, the question ashore and Chợt nhớ afloat rằng đó was, là ngày cá tháng where are tư, the Japs? binh lính trên biển và trên bờ đã hỏi nhau, quân Nhật ở đâu? Private First Class Gene Sledge's mortar section went in singing Little Brown Khẩu đội Jug súng at the cối top của of binh its nhất lungs. Gene Sledge vừa tiến quân vừa hát vang. Corporal James L. Day, a rifle squad leader Hạ attached sĩ to Company James F, L. Day, 2nd Battalion, tiểu đội trưởng 22nd tiểu đoàn Marines, F, tiểu đoàn who had 2, landed tiểu at đoàn 22 Eniwetok thuộc in quân lục Guam chiến. earlier, Người đã couldn't từng believe đổ his bộ good tại luck. Eniwetok và Guam trước I đó, didn't hear a single cũng shot không ngờ all vào vận morning. may của It mình. was unbelievable. Tôi chẳng nghe thấy một tiếng súng nào suốt buổi sáng, thật không ngờ được. Most veterans expected an eruption of enemy fire any Hầu moment. hết các cựu binh đều đinh ninh, hỏa lực của địch sẽ bùng phát bất cứ The lúc morning nào. continued to offer pleasant surprises to the invaders. Buổi sáng hôm ấy tiếp They tục found đưa no đến nhiều điều mines bất along ngờ the dễ chịu beaches, cho lực lượng tấn discovered the công. main bridge Họ over the chẳng thấy Vichy quả mìn River nào still dọc bờ biển. intact, Phát and hiện ra wonder cầu of chính vượt wonders, sông Vichy both vẫn còn nguyên airfields vẹn. relatively Và điều undefended. kỳ lạ nhất trong những điều kỳ lạ, cả hai sân bay đều gần như không được The phòng 6th thủ. Marine Division seized Yontan Airfield Sư by đoàn 6 thủy 1300. lục chiến đã chiếm sân The bay 7th Yontan Infantry trước lúc Division 13 had no giờ. problem securing nearby Sư đoàn 7 Kadena. bộ binh không gặp vấn đề gì trong việc chiếm giữ sân bay The momentum Kadena of the lân cận. assault slowed appreciably after the 10th Army Đà broke tấn out công of the bị chậm beachhead. lại sau khi quân đoàn 10 ra khỏi bãi đổ bộ. The 7th Infantry Division reached the East Coast on the second day. Sư đoàn 7 bộ binh đã On the đến được third bờ day, đông vào ngày the thứ 1st hai. Marine Division seized the Vào ngày thứ Kachin ba, Peninsula, sư đoàn 1 thủy quân effectively lục cutting chiến the đã island chiếm in hòn đảo two. Kachin, cắt đứt hòn đảo này làm đôi một cách hữu hiệu. By that date, 3rd Army Corps elements had reached Đến objectives hôm they ấy, originally các thought đơn vị would của require quân đoàn 3 11 bộ binh days to đã secure. đến được các mục tiêu mà ban đầu họ tưởng sẽ cần đến 11 ngày để đánh As chiếm. the 6th Marine Division swung north and the 1st Marine Khi sư Division đoàn moved 6 out thủy to quân the lục west chiến and vòng lên phía bắc và sư their đoàn 1 thủy immediate quân lục chiến problems di chuyển stemmed về phía not tây from và the tây bắc. Japanese, but from Họ a gặp ngay sluggish các vấn đề supply system không phải từ still quân Nhật being mà processed từ over hệ the thống beach. tiếp tế không đảm bảo tốc độ vì phải tiếp vận xuyên qua bãi biển. Chương 3. Lời dọa của viên tướng. On April 6th, while the 1st Marine Division continued to hunt Ngày down 6 small tháng 4, bands of enemy trong khi sư đoàn guerrillas 1 thủy quân and lục chiến tiếp tục infiltrators truy lùng throughout các the nhóm center du of the kích nhỏ island, của địch và General những kẻ thâm Geiger nhập trên khắp unleashed the trung tâm 6th của Marine đảo, Division to thì tướng sweep north. Geiger điều động sư đoàn càn quét về phía bắc. These were heady days for General Shepard's troops. Đây là những ngày Riflemen sôi động đối clustered với binh lính của topside tướng on Shepard. tanks and Các self-propelled tay súng của guns, chiến trong xe tăng streaming và pháo tự northward hành against a tiến fleeing về phía foe. bắc để săn lục địch quân đang Not tháo since chạy. Tinian had Marines enjoyed such Kể từ exhilarating trận mobility. Tinian đến giờ, thủy quân lục chiến mới có dịp di chuyển bằng cơ giới một By cách April hào hứng như 7th, vậy. the division had seized Nago, the Đến ngày 7 largest tháng town 4, in sư northern đoàn này đã Okinawa, chiếm được Nago, and the U.S. thị trấn Navy lớn nhất ở phía bắc obligingly swept for Okinawa, mines and và Hải employed quân Mỹ đã underwater hỗ trợ dò demolition mìn teams to và breach đưa các toán obstacles phá rỡ ngầm in để order to tháo dỡ open chướng the ngại port vật for dưới nước, direct seaborne delivery of nhằm mở critical cảng để tiếp supplies tế to the trực tiếp bằng Marines. đường biển các thiết bị thiết yếu cho thủy quân lục chiến. The 22nd Marines continued north through broken country, Trung đoàn reaching 22 Hedo thủy quân lục chiến Misaki at the far tiếp end tục of the tiến về island phía on bắc và đến L+12, Hedo having Misaki, covered tại 55 mũi xa miles nhất from trên the đảo Hagushi vào ngày landing beaches. L+12 sau khi vượt qua 55 dặm từ bãi đổ bộ For the Hagushi. remainder of the 6th Marine Division, the honeymoon Đối với was phần about còn to lại end. của sư đoàn 6 thủy quân lục chiến, thời kỳ trăng mật mới chỉ bắt đầu. Just northwest of Nago, the great bulbous nose of the Bán đảo Motobu Motubu phình Peninsula ra juts ở out ngay phía into tây the bắc East của China Nago Sea. trên biển Đông Trung Hoa. It was there, in a 6 square mile area around Tại đó, trên một khu 1,200 vực foot rộng 6 Mount dặm vuông, Yaitake, quanh chân núi Yaitake Colonel cao hơn Takeshiko 400 mét, Udo and his Kunigami Đại detachment tá ended their delaying Takeshiko tactics Udo và and biểu đoàn assumed Kumigami prepared của ông defensive ta positions. đã kết thúc các bước nhằm cản địch Udo's và force vào vị trí consisted of phòng thủ. 2,000 seasoned troops. Lực lượng của Udo gồm 2.000 tay súng dày dặn kinh Yaitake nghiệm. proved to be a defender's dream, broken into Yaitake steep là địa hình ravines lý and tưởng tangled của with quân phòng dense thủ, vegetation. với các phe núi dốc đứng và cây cối tùm. The Japanese sowed the approaches with mines and mounted Quân Nhật đã gai 20mm mìn các lối dual-purpose vào và đặt machine pháo cannons 20mm and song heavier năng weapons deep và within vũ khí hạng caves. nặng hơn sâu trong các hang động. As one Marine colonel recalled,
They were just there. Đại They tá weren't Kulak going nhớ anywhere. lại, They were going to fight to the họ death. trụ ngay tại đó, họ chẳng đi đâu cả, và họ sẽ The chiến Battle đấu of đến cùng. Yaitake became the 6th Marine Division's Trận first real Yaitake fight. trở thành trận đánh đầu tiên của 5 sư đoàn days 6 of thủy quân lục difficult chiến, and deadly combat 5 ngày vất vả against an và khốc exceptionally liệt đối đầu với determined một đối enemy. phương gan lì đến phi thường. The savage fighting continued, with 3 Marine battalions attacking Cuộc giao from the tranh ác west liệt and vẫn 2 tiếp from diễn the khi 3 east. tiểu đoàn tấn công từ phía Tây, 2 tiểu đoàn từ phía Đông, và họ không bắn vào nhau bởi vì các đỉnh núi dốc bên dưới giúp ngăn cản các đơn vị. Logistic support for the fighting became so critical that every man Việc yểm from trợ hậu private to cần cho general trận đánh trở who nên hệ ascended the trọng đến mountain mức to the front mỗi người lines lính, từ carried binh nhì either cho đến a tướng 5-gallon lĩnh, water khi lên can núi or tại a mặt case trận of ammo. đều mang theo một bình nước gần 20 lít hoặc một thùng đạn. And all hands coming down the mountain had to help bear Và mọi stretchers binh of lính wounded xuống núi Marines. đều phải giúp cáng thương binh cho thủy quân lục chiến. On April 15th, one company of the 2nd Battalion, Ngày 4th 15 tháng 4, Marines, một suffered đại đội thuộc 65 tiểu đoàn 2 trung đoàn 4 thủy quân including lục 3 chiến consecutive đã bị company thương vong commanders. 65 người, trong đó liên tiếp 3 sĩ quan chỉ huy đại đội. On April 16th, 2 companies of the 1st Battalion, 4th Ngày Marines 16 tháng 4, seized the hai đại đội topographic thuộc tiểu crest. đoàn 1, trung đoàn 4 thủy quân lục Colonel chiến Udo đã and his chiếm được đỉnh Kunigami núi. detachment died to the man Đại tá at Udo và Yaitake. biểu đoàn Kumikami tử thủ đến người cuối cùng tại Yaitake. Now the Marines faced 7 heartbreaking days of a Giờ mountain đây, thủy quân campaign lục to chiến đối clear mặt the với 7 ngày Motobu cam go trong Peninsula. chiến dịch vùng núi để chiếm bán đảo During the Motobu. battle for Motobu Peninsula, the 77th Trong Infantry trận đánh bán Division đảo once again Motobu, displayed its sư đoàn amphibious 77 bộ binh prowess by một lần landing on chứng the tỏ tinh island thần of gan dạ Ieshima khi đổ bộ to đến đảo seize its Ieshima airfields. để chiếm các sân bay. On April 16th, Major Jones's Force Ngày Reconnaissance 16 Marines tháng 4, again helped lính pave trinh the sát thủy way quân lục by chiến của seizing thiếu tá Minashima, Jones lại a một lần tiny nữa island giúp dọn about đường để 6,000 chiếm yards offshore Minashima, from Ieshima. một hòn đảo nhỏ nằm ngoài khơi, Here, the cách soldiers Ieshima positioned khoảng a gần 6.000 mét. 105mm battery Tại to đây, binh further lính đã đặt support một khẩu đội operations ashore. 105 ly để yểm trợ bổ sung cho The các chiến dịch trên bờ. 77th needed plenty of fire support. Sư đoàn Nearly 77 cần nhiều 5,000 yểm trợ hỏa lực. Japanese defended the island. Gần 5.000 quân The Nhật đã soldiers phòng thủ hòn overwhelmed đảo. them in 6 days of very hard Cuộc tấn công fighting at a đã đè cost bẹp sau hơn 6 ngày giao tranh rất ác liệt, 1,100 casualties. với thương vong 1.100 người. One of the casualties was the popular war correspondent Ernie Một trong Pyle, những thương vong who had là landed thông with tin the viên Ernie Marines on Pyle, L Day. người đã đổ bộ với thủy A quân lục chiến Japanese vào ngày Nambu L. gunner on Ieshima shot Pyle in Một the xạ head, thủ Nhật tại killing him Ieshima instantly. đã bắn vào đầu Pyle, làm anh tử trận Soldiers ngay and lập tức. Marines alike grieved over Pyle's death, Binh lính đều đau just buồn as trước they cái had chết 6 của days Pyle, earlier cũng with như the khi news họ of nghe tin President Tổng thống Franklin D. Franklin D. Roosevelt's passing. Roosevelt qua đời 6 ngày trước đó. As the Marines stood over the body of the dead correspondent, Khi đứng trước 7th thi and hài của người 96th phóng viên đã mất, divisions had answered the riddle thủy of quân lục chiến của where sư đoàn are 7 the và Japs? 96 đã trả lời được câu hỏi quân Nhật ở đâu. Chương 4. Cuồng phong thép. By the second week, both General Hodge and General Buckner Đến were tuần thứ painfully hai, aware cả of tướng Hodge Ushijima's và tướng Buckner intentions đều buồn rầu and the nhận ra range ý and đồ depth của of his Ushijima defensive positions. và quy mô cũng như độ sâu của tuyến phòng thủ. In addition to their multitude of caves, minefields, Ngoài and vô số reverse hang slope động, bãi mìn emplacements, và ụ súng the trên các sườn Japanese in dốc, the Shuri Castle complex had the quân Nhật greatest tại number of Shuri large còn sở caliber hữu nhiều weapons the nhất số lượng Americans vũ had khí ever hạng nặng faced in the mà Pacific. quân Mỹ chưa từng gặp tại Thái Bình Dương. All major positions employed mutually supporting fires Mọi from vị trí trọng adjacent yếu and đều có hỏa interior lực yểm hills trợ and song ridge phương lines, từ which các were sườn also đồi hoặc honeycombed sườn núi with lân cận. caves and fighting holes. Và chính các ổ hỏa lực này cũng nối kết với các hang động và công sự. Maintaining rigid adherence to these intricate networks of Việc mutually duy trì mạng supporting lưới hỏa lực positions yểm trợ phức tạp required này đòi iron hỏi kỷ discipline luật on the thép part of the ở binh Japanese lính Nhật. troops. To the extent this discipline prevailed, the Americans found Khi themselves tinh thần entering kỷ luật killing này được thể zones of hiện, savage binh lính Mỹ lethality. nhận ra rằng họ đang rơi vào khu vực tử thần của sự tàn sát. In typical fighting along this front, the Japanese would Điển contain hình cho and sự giao tranh isolate ở an mặt trận này American là penetration quân Nhật by sẽ cô grazing lập một mũi fire tiến from quân của supporting Mỹ bằng positions, cách nhả đạn từ then các vị smother trí the yểm trợ, exposed troops on rồi sau top đó of the phủ initial lên binh lính đối objective phương with a rain bằng of một loạt đạn pre-registered cối heavy hạng nặng, mortar shells cho until đến khi fresh binh lính Nhật Japanese có thể troops tràn could ra swarm khỏi out các of đường their hầm ngầm reverse slope để phản tunnels công. in a counterattack. These early U.S. assaults set the pattern to be encountered for the Mô hình duration tấn of the công quân Mỹ campaign kiểu in the này đã South. kéo dài trong suốt chiến dịch tại phía Nam. To counter the growing Japanese resistance,
Đáp lại sức kháng cự ngày càng tăng của Nhật, tướng Wagner đã nhanh chóng đưa sư đoàn 27 bộ binh đến mặt trận phía Nam. Ông cũng chỉ thị tướng Geiger cho mượn pháo binh và sư đoàn 11 của lục chiến để tiếp ứng hỏa lực cho quân đoàn 14. On April 19th, L+17, Ngày 19 tháng 4, tức L+17, Wagner đã tung lực lượng tăng viện với một cơn cuồng phong thép gồm 27 bộ đội pháo binh, 18 chiến hạm, 650 phi cơ, được dọn đường bằng một cuộc oanh kích kinh hoàng từ trên bộ. Nhưng quân Nhật chỉ việc rút sâu vào các công sự ngầm, phải chờ đến khi oanh kích chấm dứt và bộ binh Mỹ tiến lên để rơi vào lưới tử thần, họ đã dày công răng sẵn. Quân Nhật cũng tiêu diệt được nhiều tăng của Mỹ, nhất là các đơn vị yểm trợ của sư đoàn 27 bộ binh. Trong khi giao tranh quanh núi Kakazu, quân Nhật đã tách các chiếc tăng ra khỏi bộ binh yểm trợ bằng hỏa lực, rồi tiêu diệt 22 trong số 30 chiếc Sherman bằng mọi hỏa lực từ súng 47 ly cho đến bộc phá đánh bằng tay. Trận đánh tàn khốc ngày 19 tháng 4 đã giúp quân đoàn 10 nhìn ra thực tế. Cái gọi là cuộc dạo chơi trên mặt trời đã kết thúc. Để chiến thắng quân phòng thủ Nhật quanh Shuri, họ cần có nhiều sư đoàn, hỏa lực mạnh và thời gian, mà có lẽ là rất nhiều thời gian. Chương 5: Thần phong. Chiến lược của Nhật trong việc phòng thủ Okinawa đã huy động tối đa nguồn lực cạn kiệt của quốc gia này và cả sự cuồng tín đến thịt nổ. Trong khi tướng Uchijiba đỏ sức đẫm máu với quân đổ bộ Mỹ trong một trận chiến tiêu hao lâu dài, thì không quân Nhật sẽ tấn công vào hạm đội 5 đang áp sát hòn đảo để tiếp tế. Trận đánh vì thế là một sự phối hợp có 102 giữa thế phòng thủ trên bộ gần như thụ động với không kích ác liệt bằng chiến thuật cảm tử với quy mô chưa từng có. Đến mùa xuân 1945, quân Mỹ biết rõ quân Nhật có xu hướng tấn công cảm tử cá nhân vì họ đã gặp các kamikaze tại Philippines, các tay bơi chống hạm tại vùng biển Iwo Jima và các cảm tử chống tăng tại Peleliu. Nhưng quân Nhật đã đẩy mạnh chiến thuật này đến mức kinh hoàng tại Okinawa bằng các cuộc không kích cảm tử tập thể nhằm vào các hạm đội, gọi là Kikusui, tức là hoa cúc trôi. Các nhóm kamikaze nhỏ chỉ tấn công hạm đội về đêm, còn mối nguy lớn nhất là từ các cuộc không kích Kikusui. Nhật đã phát động 10 đợt không kích Kikusui trong trận này, có những đợt lên đến 350 phi cơ. Những toán kamikaze đã từng quấy nhiễu hạm đội 5 từ lúc cánh quân đầu tiên tiến vào vùng biển Ryukyuan. Nhiều trong số 2.373 phi công kamikaze đã không bao giờ bay đến được mục tiêu. Nhưng các phi công nào lọt qua được hỏa lực không quân và mặt đất đều gây ra thiệt hại lớn cho hạm đội 5. Đến cuối chiến dịch này, hạm đội đã có 34 tàu bị chìm, 368 chiếc thiệt hại và hơn 9.000 người thương vong. Tổn thất lớn nhất của Hải quân Mỹ trong một trận đánh. Tình hình ở biển trở nên nghiêm trọng đến mức có lúc khói từ các chiến hạm bị cháy ngoài khơi đã che phủ cả sân bay Yontan, khiến 3 phi cơ phải gặp nạn khi hạ cánh.
The ultimate suicide attack was the final sortie of the Cuộc super tấn công battleship cảm tưởng là hải Yamato, vụ cuối cùng the của last siêu of the chiến hạm world's great Yamato, dreadnoughts, thiết giáp whose hạm kinh feared điển cuối cùng của thế giới, 18.1-inch guns mà could những khẩu outrange pháo the 460 biggest ly and đáng newest gờm của U.S. nó battleships. có thể bắn vượt tầm cả những chiến hạm lớn nhất và mới nhất của Mỹ. Imperial Navy High Command dispatched Yamato on her Bộ Tư last lệnh Hải mission, quân tối a cao hoàng bizarre gia scheme đã điều chiếc with no Yamato air cover đi and but thực a hiện nhiệm vụ handful of cuối cùng. surface escorts Một kế hoạch kỳ and quặc only enough vì không fuel có không for quân a yểm trợ one-way trip. mà chỉ có một vài hộ tống hạm và cũng chỉ đủ She was nhiên to liệu để distract không thể the quay trở American lại. carriers to allow a simultaneous Chiến hạm này có nhiệm vụ Kikusuhi đánh lạc attack hướng against các the hàng không mẫu remainder hạm of Mỹ the fleet. để đặc công tấn công Kikusuhi Achieving đồng this, loạt vào các lực Yamato lượng còn would lại beach của hạm itself đội. directly on Để làm được điều Okinawa's này, west coast, Yamato phải using nằm her ngay tại big bờ tây guns của to shoot up the Okinawa, thin-skinned dùng súng lớn amphibious bắn vào các chiến shipping hạm thủy and the bộ landing và force lớp vỏ ashore. mỏng với lực lượng đổ bộ trên bờ. The plan proved absurd. Và kế hoạch này tỏ ra thật Patrolling khác thường. U.S. submarines gave Spruance early warning of Các tàu Yamato's ngầm tuần tiễu departure của from Mỹ đã cảnh Japanese báo waters. sớm cho Spruance Shall I khi take Yamato them, rời or vùng will biển Nhật. you? Asked Vice Admiral Chúng Mark tôi A. bắn hạ Mitchell, nó hay là các anh commanding sẽ the bắn hạ fast nó? carriers of Task Force Phó đô đốc 58. Mark Mitchell, chỉ huy các hàng không mẫu hạm cao Spruance tốc knew của his đặc nhiệm battleship 58 đã force hỏi. yearned for a surface battle to avenge Spruance their biết rằng losses at Pearl hạm đội của Harbor. ông mong được đánh But trên this mặt was no biển time để for phục sentiment. thù cho những mất mát tại chân châu You cảng. take them, he Nhưng said. đây không phải là lúc để tình cảm lấn át. Các anh hạ nó đi, With that, ông ta ra Mitcher's lệnh. Hellcats and Avengers roared aloft, Theo mệnh lệnh đó, intercepted các Yamato phi cơ 100 Hellcat và miles from the Avenger của beachhead, Mitchell đã gầm and rú lao sank lên her trời, in short order chặn with đánh bombs and Yamato khi còn torpedoes. cách bãi đổ bộ 100 dặm và đánh The chìm nó cost, trong phút chốc 8 bằng bom U.S. và nghi planes, lôi. 12 men. Cái giá của họ, 8 phi cơ Not và all 12 of the thành viên phi Japanese hành đoàn. airstrikes were kamikazes. Không phải vụ An không kích equal nào number của of Nhật cũng fighters thuộc and dạng cảm bombers tử accompanied kamikaze. each raid to guide the Một lượng suiciders chiến to đấu their cơ và oanh targets tạc cơ and tương đương attack American thường tháp targets tùng by trong mỗi cuộc conventional không kích means. để dẫn đường cho các cảm tử quân và tấn công các mục tiêu theo cách In thông spite thường. of the heroic efforts of U.S. aviators and their ground Mặc dù crews, không quân và lực the lượng mặt đất của Mỹ kamikazes đương đầu swarmed một in cách such dũng cảm, numbers that a few always lực lượng got through. kamikaze thường bay đông đến nỗi luôn luôn có vài chiếc đến được mục tiêu. Soon, the protected anchorage at Karamaretto began Chẳng to bao resemble lâu, a bến tàu floating được phòng thủ graveyard tại of heavily Karamaretto damaged bắt đầu trông ships. giống một nghĩa trang trên mặt nước với những chiến hạm bị hư Small hại nặng. groups of suiciders appeared every night, and the Các fleet nhóm nhỏ seemed cảm tử xuất particularly hiện mỗi vulnerable đêm during the và full hạm đội moon. trở nên rất dễ bị tấn công vào One những đêm naval trăng tròn. officer described the nighttime raiders as Một sĩ witches quan on hải quân đã miêu broomsticks. tả những kẻ không kích ban đêm như phù The thủy Fifth cưỡi Fleet cán may trội. have been stressed and battered by the kamikazes, Hạm đội 5 có but lẽ it còn was bị simply căng too thẳng và mệt huge a mỏi vì force to các be kamikaze. deterred. Nhưng họ The là một fleet lực lượng withstood quá the lớn worst để of có thể these nhụt chí. seemingly endless air Hạm attacks đội đã chịu without đựng for những a đợt không moment kích tệ forsaking hại its gần như bất primary tận mission of mà không supporting một the phút lơ là amphibious nhiệm vụ assault chính on là yểm Okinawa. trợ cuộc tấn công thủy bộ vào Okinawa. April dragged into May, and the 10th Army seemed Tháng bogged 4 dần down in trôi sang tháng 5. unimaginative frontal attacks Quân đoàn along the 10 dường Shuri như xa line. lầy trong các cuộc tấn công Admirals trực diện không Spruance ngờ and dọc theo Turner tuyến began to Shuri. press General Buckner Đô to đốc accelerate Spruance his và tactics Turner bắt đầu in thúc order giục to tướng Buckner decrease the tăng tốc vulnerability of các the chiến fleet. thuật để giảm khả năng bị tấn công cho hạm Admiral đội. Nimitz, quite concerned, flew to Okinawa to Đô counsel đốc Buckner. Nimitz quan ngại đến độ đã bay I'm đến losing a ship Okinawa and a để half tham vấn each cho day out Buckner. here, Nimitz said. Nimitz You've đã got to nói, get this thing moving. mỗi ngày ở đây tôi mất đi một chiến hạm rưỡi, anh phải tăng tốc mọi chuyện thôi. Chương 6. Tấn công vào Shuri. The Peleliu veterans in the ranks of the 1st Marine Division were no Các strangers cựu to binh cave tại warfare. Peleliu trong hàng ngũ của sư đoàn Clearly, 1 no other division in the không campaign lạ could gì chiến claim tranh such a trong hang wealth động. of practical Rõ experience. ràng không có một sư đoàn nào trong chiến dịch này sánh được với họ And về while bề dày nothing on kinh nghiệm thực Okinawa tế. could match the Umabrogul's steep Và mặc dù ở cliffs, heavy Okinawa không có gì vegetation, sánh and được với endless vách array núi of dựng đứng, fortified ridges, cây cối rậm rạp the và các old dãy núi breed in kiên this cố bất battle tận faced a của smarter, more Umabrogul. numerous foe Thủ cơ lục who had chiến more trong trận đánh artfully này đã prepared đối each diện với một wrinkle đối in the thủ khôn ngoan moonscape. hơn, đông đảo hơn và đã chuẩn bị mọi chuyện từng ly từng tí một. In overcoming the sequential barriers of Awacha, Để Dakeshi, chiến and thắng một Wana, loạt rào the cản từ 1st Marine Awacha, Division Dakeshi faced và 4 Wana. straight weeks of hell. Sư đoàn 1 thủy cơ lục chiến đã trải qua 4 tuần lễ địa ngục The liên tiếp. funneling effects of the cliffs and draws reduced Hình dạng most phễu attacks của to các vách brutal đá frontal assaults by khiến fully cho hầu hết exposed các cuộc tank, tấn công đều diễn infantry, ra and khốc liệt engineer theo dạng teams. trực diện với lính tăng và bộ At binh lộ this diện point, hoàn an toàn. odd thing happened, an almost Đến lúc predictable này thì chink một in the điều kỳ lạ Japanese xảy ra, defensive discipline. một khe hở gần như tất yếu trong tinh thần phòng thủ của Nhật. To this point, Operations Officer Colonel Cho Hiromichi đến lúc này, Yahara's strategy chiến lược cố of a thủ lâu dài của protracted holding Yahara action vẫn đang nổi had trội. prevailed. The 32nd Army had Quân đoàn resisted the 30 đã enormous kháng cự American thành công invasion cuộc tấn công successfully rất for lớn more than a của Mỹ month. trong hơn một tháng trời.
Quân đoàn này vẫn còn nguyên vẹn lực lượng và có thể gây thương vong cao cho đối phương trong nhiều tháng sau đó, hoàn thành nhiệm vụ gây tiêu hao cho bộ binh địch để thần phong tấn công vào hạm đội. Thế nhưng duy trì phòng thủ lâu dài là một công việc mà một chiến binh như Ushijima ghét cay. Cuộc phản công lớn nhất của Nhật vào ngày 4 và 5 tháng 5 tỏ ra thiếu tư duy và trả giá đắt. Để huy động lực lượng tấn công, Ushijima đã phải từ bỏ khu vực Minatoga và rút quân tại đó về một khu vực họ không thông thạo. Các phi cơ flycatcher của hải quân trên hai bờ biển đã đánh chặn các đợt không kích bọc sườn đầu tiên của Nhật. Tiểu đoàn 1, sư đoàn 1 thuộc cơ lục chiến và các xe đổ bộ LVTA thuộc tiểu đoàn 3 thiết giáp thủy bộ đã nghênh chiến Nhật trong khi đang đổ bộ lên bờ, bằng hỏa lực mạnh và đã hạ được 700 lính. Sư đoàn 1 thuộc cơ lục chiến, thay vì bị bao vây và tiêu diệt theo kế hoạch của Nhật, đã mở cuộc tấn công. Quân đoàn 1 mất thêm hơn 6.000 quân và 59 khẩu pháo trong một cuộc phản công vô ích. Ushijima, in tears, told Yahara he would never Ushijima again đã hứa disregard với his Yahara advice. trong nước mắt rằng sẽ không bao giờ xem thường lời Yahara, khuyên của the ông only ta. senior officer to survive the battle, Yahara, sĩ described quan the cao cấp duy disaster nhất as sống sót sau the trận đánh, decisive đã action miêu of the tả thảm campaign. kịch này là hành động quyết định của chiến dịch. The Sherman medium tanks and attached army flame Các tanks xe tăng were Sherman cỡ indispensable vừa in both và their tăng số assault lược của bộ and binh direct fire là support lực lượng không roles. thể thiếu cho các cuộc tấn công và vai trò yểm trợ trực diện. On May 16th, the 1st Tank Battalion fired nearly Ngày 16 5,000 tháng 5, rounds of tiểu đoàn tăng số 75mm 1 đã shells bắn gần and 5.000 loạt đạn 173,000 rounds of 30 caliber 173.000 loạt đạn ammunition, 762 plus 600 cộng với gallons of 600 gallon napalm. napalm. On May 20th, Lieutenant Colonel Stephen V. Sable's 3rd Ngày of the 20 tháng 1st 5, đơn vị của improvised Trung a tá different Stephen V. method of Sable dislodging đã nghĩ ra Japanese một cách khác defenders để from đánh their bật quân phòng reverse thủ Nhật slope ra positions khỏi in các vị trí trên sườn Wanadraw. dốc tại El Wana. In 5 hours of muddy, backbreaking work, Suốt troops 5 giờ đồng hồ manhandled đánh bật several gian nan, drums of napalm binh up lính the đã đưa north được nhiều side of thùng the napalm ridge. sang phía bắc ngọn núi. Once there, the Marines split the barrels open, Tại đó, tumbled them họ down trút into the napalm xuống gorge, hẻm núi, and set them châm lửa ablaze by và thả dropping lựu đạn white phốt pho trắng phosphorus xuống theo. grenades in their wake. Fighting in such close quarters was vicious and deadly. Giao tranh trong các khu vực đó diễn ra thật khốc liệt. On the và tàn East bạo. Coast, the 96th Division seized Trên bờ Conical đông, Hill, sư the đoàn Shuri 96 line's đã chiếm opposite đồi anchor Conical from Hill, Sugarloaf, cao after điểm đối weeks diện of với bitter tuyến fighting. Shuri sau nhiều tuần The giao 7th tranh quyết Division liệt. seized Yonabaru on May Sư đoàn 22nd. 7 được rút ra sau đó đã chiếm Yonobaru vào Suddenly, ngày the 22 tháng 32nd 5. Army faced the threat of being cut off Đột from nhiên, both flanks. quân đoàn 30 đứng trước nguy This cơ bị time, cắt đứt General ra khỏi cả hai Ushijima sườn. listened to Colonel Yahara's Lần này, advice. tướng Ushijima đã lắng nghe Instead lời of khuyên fighting của to đại the tá death at Yahara. Shuri Castle, Thay the vì Army tử would take thủ tại lâu advantage đài of the Shuri, awful weather and retreat quân đội sẽ tận southward dụng to điều their kiện thời final tiết line xấu of prepared để rút về phía defenses nam in the đến phòng tuyến Kiyamu cuối cùng của Peninsula. họ để chuẩn bị phòng thủ tại bán đảo Kiyamu. The 5th Marines suddenly possessed the abandoned castle. Sư đoàn 5 thuộc cơ lục chiến đột nhiên làm chủ một lâu The đài stars bỏ and hoang. stripes fluttered over Shuri Castle, and the fearsome Dường như đại đội A Yonabaru đã cắm Shuri được cờ Naha sao sọc defensive trên lâu đài masterpiece Shuri had been và tuyến phòng decisively thủ đáng breached. gờm Yonabaru Shuri Naha đã bị chọc thủng. But the 32nd Army remained as deadly a fighting force as Nhưng ever. quân đoàn 30 của Nhật vẫn It còn là was một an lực army lượng that chiến would đấu die rất nguy hiểm. hard defending the final 8 Đó là một miles lực of lượng sẽ tự thủ shell-pocked, để bảo vệ rain-soaked 8 southern dặm cuối cùng Okinawa. ở phía nam Okinawa đầy hố pháo và ngập mưa. Chương 7. Tướng tử trận. The retreating Japanese troops did not escape scot-free from their Shuri Quân Nhật defenses. đang rút lui khỏi Shuri không thoát khỏi hỏa lực Naval truy kích. spotter planes located one southbound column Phi and cơ called thám in thính của hải devastating quân fire khi from a phát hiện ra một half-dozen đội hình đang ships tiến and về hướng every nam available đã gọi attack hỏa lực từ aircraft. nửa chục chiến hạm và các phi cơ tiêm kích. In short order, several miles of the muddy road were strewn Trong with phút chốc, wrecked trucks, mấy dặm đường field lầy đã guns, vương and vãi xác xe corpses. tải, súng ống và thi thể binh General lính. Del Valle congratulated the Tactical Air Force. Tướng Del Valle đã Thanks chúc for mừng không prompt quân chiến thuật. response this afternoon when nips were Cảm caught ơn on các road anh đã with phản ứng kimonos nhanh chiều down. nay khi quân Nhật đang hành quân trên đường không kịp trở tay. Successful interdictions, however, remain the exception. Tuy nhiên, những vụ đánh chặn thành công Most như of thế chỉ là Ushijima's ngoại lệ. 32nd Army survived the retreat to Hầu its hết quân final đoàn 30 của positions in the Ushijama Kiyamu Peninsula. đều thoát để rút về các vị The trí cuối Japanese cùng had gone to tại bán ground đảo along these Kiyamu. ridges and peaks,
and quân lay Nhật đã waiting rút for về the khu vực American dọc các ngọn advance. núi và nằm chờ quân Mỹ tiến đến. Now, the Marines began to chafe at the heavy-handed Giờ controls đây, of the thủy quân 10th lục chiến Army, bắt đầu cọ which sát với seemed khu to vực stall mà with quân each đoàn 10 encounter with a đang kiểm fresh soát một Japanese cách lúng túng outpost. và khiến họ bị chặn lại bởi các chốt tiền tiêu của General Nhật. Shepard, appreciative of the vast amphibious Tướng resources Shepard still biết rằng available còn rất on nhiều call, phương tiện thủy bộ để decided huy to động, interject nên đã quyết tactical định đưa chiến mobility thuật and cơ giới vào surprise để into the tăng tốc sluggish chiến dịch. campaign. The Japanese expected us to force a crossing of the Kokuba, he said. Quân Nhật đinh ninh I chúng wanted ta to phải bắt surprise cầu ở Kokuba. Tôi muốn chúng bị bất ngờ, ông nói. Fittingly, this final opposed amphibious landing of the Thật thích war đáng, would be cuộc hành launched quân thủy against bộ one cuối of the cùng này last sẽ diễn ra surviving nhắm vào một Japanese trong những Riku tư lệnh cuối Sentai, cùng còn sống or sót Special của Naval Riku Landing Sentai, Force Commanders, lực Rear lượng đặc Admiral nhiệm Hải quân Minoru đổ bộ Ota. Nhật, Đề đốc Minoru Ota. Ota commanded a ragtag outfit of several thousand Ota coastal chỉ huy một defense lực and lượng hỗn anti-aircraft hợp gồm hàng gunners, ngàn xạ thủ aviation phòng vệ bờ biển mechanics, and và phòng không, construction lính kỹ specialists. thuật, không quân và công binh. Undismayed, Ota breathed fire into his disparate Không forces, chút nào núng, equipped them with Ota đã hundreds thổi of bùng machine khí thế cannons cho lực from lượng wrecked ô hợp của aircraft, mình, and made trang them bị sow cho họ hàng thousands trăm of súng máy mines. từ các phi cơ hư hỏng và cho họ chôn hàng ngàn Krulak and quả mìn. Shepard knew they faced a worthy opponent, Krulak và but also Shepard saw biết they rằng họ held the đối đầu với advantage một of đối thủ surprise sức if they tầm, could act swiftly. nhưng cũng thấy rằng họ có ưu thế bất ngờ nếu hành động The nhanh. Oroku Peninsula erupted in flame and smoke Bán under đảo the pounding Oroku of khói lửa hundreds of ngập naval trời guns, bởi hỏa lực artillery dội xuống batteries, từ and hàng trăm aerial khẩu pháo của bombs. hải quân, pháo binh và bom không quân. The amphibious force attained complete surprise. Lực The lượng 4th thủy bộ Marines hoàn toàn advanced tạo được rapidly. bất ngờ. Soon it became time Sư for đoàn Colonel 4 thủy quân lục Whaling's chiến 29th tiến quân thần Marines to tốc. land. Chẳng bao lâu đã đến lúc trung đoàn 29 của đại tướng Whaling vượt qua. By dark on K-Day, the 6th Division occupied Đến tối ngày ca, 1,200 yards sư of đoàn the 6 đã Oroku chiếm gần Peninsula. 1.200 mét của bán đảo Admiral Oroku. Ota furiously redirected his sailors to the threat Đô from đốc the rear. Ota tức giận điều động thủy thủ chuyển hướng sang đe dọa Then, từ phía Colonel sau. Roberts' Rồi 22nd trung đoàn Marines began 22 thủy quân advancing lục along chiến the của đại original tá corridor. Roberts bắt đầu tiến quân dọc theo hành lang này. The amphibious assault had been nearly letter perfect, and the Marines Cuộc tấn công occupied thủy the bộ đã peninsula diễn in ra gần như force, hoàn hảo capturing the và airfield thủy in quân lục 2 chiến đã days. chiếm được bán đảo, nắm giữ sân bay trong 2 ngày. When the 1st Marine Division reached the southwest coast north Khi of sư đoàn 1 Itaman thủy on quân lục June chiến đặt chân 7th, đến bờ biển Tây Admiral Nam và Ota's phía Bắc force lost its Itoma chance of vào ngày escape. 7 tháng 6, lực lượng của đô đốc Ota không General còn cơ hội Shepard then thoát ra. orchestrated a threefold enveloping movement Tướng with his Shepard khi ấy đã regiments, phối hợp and the 3 vòng outcome vây became bằng các inevitable. trung đoàn của ông ta và có thể nhìn thấy kết quả chung cuộc. Admiral Ota was no ordinary opponent, however. Tuy And the nhiên, battle đô for đốc Oroku Ota was không phải là savage một and đối thủ lethal. tầm thường và trận đánh Oroku đã Ota's diễn ra khốc liệt 5,000 và tàn spirited bạo. sailors fought with vigor, and they 5.000 were thủy very thủ heavily gan lì armed. của Ota đã chiến đấu hăng say và họ được trang bị hùng hậu. No similar-sized force on Okinawa possessed so many Không có một automatic lực lượng weapons nào or ở employed Okinawa mines so với quy mô effectively. tương tự lại khai thác súng máy và mìn hiệu quả đến như Ota thế. could nevertheless see the end coming. Tuy nhiên, Ota có thể On thấy June được 6th, kết cục he đang đến. reported to Naval Headquarters in Tokyo. Ngày 6 tháng 6, ông ta báo The cáo về troops tổng under hành my dinh của command hải have quân tại fought Tokyo. gallantly in the finest Quân lính tradition dưới of the quyền chỉ Japanese huy của Navy. tôi đã chiến đấu can trường Fierce với bombardments truyền may thống hào deform hùng the nhất của mountains hải of quân. Okinawa, Oanh but kích cannot ác alter liệt the có thể loyal làm spirit biến of our dạng men. núi non của Okinawa, nhưng không thể lay 4 chuyển được days lòng later, trung thành Ota của binh lính. transmitted his final message to General 4 ngày Ushijima. sau, Ota truyền bức điện cuối cùng về cho tướng Enemy tank Ushijima. groups are now attacking our cave headquarters. Các toán The tăng naval địch base đang force tấn công is vào chỉ dying huy sở trong gloriously hang của chúng tôi. and Lực lượng committed hải quân đang suicide. hy sinh một His cách duty vinh done. quang. Và ông tự sát, hoàn thành nhiệm vụ. During the 10 days fighting, almost 5,000 Japanese Trong were suốt 10 killed ngày and giao nearly tranh, 200 gần taken 5.000 prisoner. quân Nhật đã tử trận, 200 quân bị 30 bắt làm US tù binh tanks were và disabled, 30 many tăng của by Mỹ đã bị mines. loại khỏi vòng chiến, phần nhiều do mìn. One tank was destroyed by 2 direct hits from an Một 8-inch xe naval tăng bị gun phá hủy fired vì at trúng 2 point-blank phát đạn range. 203 ly của hải quân bắn ở cự ly gần. 1,608 Marines were killed or wounded. Trung cuộc đã có 1.608 thủy quân lục chiến tử trận hoặc bị thương. When the 1st Marine Division reached the coast near Itaman, Khi sư it đoàn 1 thủy represented quân the lục first chiến time đến in được more bờ than a biển month gần that the Itoma, division had access đó là to lần the đầu sea. tiên trong vòng 1 tháng, sư đoàn này lại được đặt On chân June trên bờ 18th, biển. General Buckner went to a forward Ngày 18 observation tháng 6, post to tướng watch Buckner the đã đến 8th một chốt tiền Marines tiêu để quan advance. sát trung đoàn 8 tiến quân. Japanese gunners on the opposite ridge saw the Các official xạ thủ party Nhật ở and bên núi opened đối up. diện đã quan sát thấy và Shells khai struck hỏa. the nearby coral outcrop, driving a Mảnh lethal pháo đã lia splinter vào into một the tảng san general's hô gần chest. đó và làm văng một mảnh đá vào ngực viên tướng. He died in 10 minutes,
one of the few senior Ông qua U.S. đời 10 phút officers sau to be đó killed in action và trở throughout thành World một trong War vài II. sĩ quan cao cấp của Mỹ tử trận trong toàn bộ Thế As chiến thứ previously hai. arranged, General Roy Geiger assumed Như đã command. sắp xếp từ trước, His tướng third Roy star Geiger became lên nắm effective quyền immediately. và ngay lập tức được gắn thêm một sao. Geiger became the only Marine and the only aviator of Geiger any trở thành siêu quân service thủ to quân lục command chiến a và field phi army. công duy nhất chỉ huy một lực The lượng bộ soldiers binh. on Okinawa had no qualms about this. Binh lính tại Okinawa không băn khoăn gì về Senior điều Army này. echelons elsewhere did. Nhưng các tướng Army lĩnh bộ General binh thì Joseph quan ngại. Stilwell received urgent Tướng orders bộ to binh Joseph Okinawa. Stilwell đã được lệnh 5 khẩn cấp days đến later, he Okinawa. relieved Geiger, but by then the 5 ngày battle sau, was ông over. đến thay Geiger, nhưng khi ấy thì trận đánh đã kết thúc. On June 21st, General Ushijima sent a Ngày final 21 tháng radio 6, message to tướng Tokyo. Ushijima gửi bức điện vô In tuyến the cuối nearby cùng về tunnels, Tokyo. medical orderlies were Trong injecting các the đường wounded hầm kế with cận, lethal doses quân of y đang morphine. tiêm morphine giảm đau cho lính bị At thương. 0400, after a haircut and a final Lúc 4 glass giờ of sáng, whiskey, sau khi cắt tóc Ushijima và sat uống một down on ly a mat whisky at the cuối cùng, mouth of a cave less than Ushijima 50 ngồi yards xuống from một the tấm American thảm ở cửa position hang, and cách vị committed trí của seppuku quân Mỹ with his chỉ hơn dagger. 15 mét, và His thực hiện aides nghi thức tự decapitated sát the body. seppuku bằng dao găm. Sĩ quan trợ lính cắt đầu ông lìa khỏi thân. General Geiger announced the end of organized resistance Tướng on Geiger tuyên Okinawa bố the same cuộc kháng day. cự có tổ chức tại Okinawa đã chấm dứt trong ngày hôm The đó. long battle had finally run its course. Trận đánh dai dẳng rốt cục đã kết thúc.